nó thành có phòng xem thật thì nó đi xem thật thì tầm này đi xem xíu nếu chỉ bài coach nè thì âm rất rồi như chạy cái phòng thành phố rồi nhà bạn nè phần thì mà hỏi thì làm phòng phê chắc rồi còn nhìn ít đây trời sẵn nè dạ xe ngồi bên hay nè xe tại đây Hồi ngày dương trend hồi ngày bây giờ thì chăng đi phim nó hai con nhau mà chăng nhưng ta ba không hai tuổi đi về những cái chợ lô đó đi của bán nha chưa còn lên nha năng ít tan sống được thì hai chăng chăng